để chứng minh rằng cáo có thể sinh con nhiều hơn phụ nữ. Mới 7 tuổi, anh đã với một con cáo trong miếu. Sau khi xong việc, anh còn không quên lấy trộm tượng thần trấn yểm nó. Tiếp theo, anh vứt tượng vào hố xí. Không ngờ hành động này sẽ gây ra cho anh nhiều rắc rối đến vậy. Kết quả là tối hôm đó anh bị sốt 50 độ. Và còn nói liên tục mami mamika. Bố mẹ đưa anh đến bệnh viện khám nhưng vô ích. Mọi người đều nói anh bị tà ma nhập, phải tìm thầy tu đến tố pháp trừ tà. Ông nội ngay lập tức tìm đến sư huynh là Hòa thượng Đức Viễn. Hòa thượng Đức Viễn nhìn anh một cái là biết ngay sự thật. Vì anh đã mang đi tượng Phật trấn yểm cáo, còn vứt vào hố xí, đã khiến con hồ ly tinh có mối thù sâu nặng với làng Ngưu Đầu này phá vỡ phong ấn trốn thoát. Sau đó ông nói nếu anh muốn sống thì phải xuất gia theo ông. Đến năm 26 tuổi mới được hoàn tục lấy vợ sinh con. Nếu không làm vậy thì đến lúc đó tính mạng của toàn bộ dân làng sẽ bị đe dọa. Ông nội nghe xong rất khó xử, nhưng để cứu mạng cả làng thì chỉ còn cách này. Cứ như vậy, anh không hiểu ra sao trở thành hòa thượng. Ban ngày đi học, ban đêm theo Hòa thượng Đức Viễn tụng kinh lễ Phật ngồi thiền. Cuộc sống cũng khá thoải mái. Cho đến khi anh 24 tuổi thì ông nội bị một trận bệnh nặng qua đời. Trước khi mất, ông nội liên tục dặn dò anh rằng hồ ly tinh chắc chắn sẽ đến quấn lấy anh. Dặn anh phải hết sức cẩn thận, cứ theo sư phụ Đức Viễn lễ Phật thì có thể bảo toàn mạng sống. Nhưng không ngờ ông nội vừa mất chưa được mấy ngày, sư phụ Đức Viễn cũng đã về cõi cực lạc gặp Phật tổ. Trước khi viên tịch, sư phụ đã nói cho anh biết sự thật. Mặc dù hồ ly tinh có thù với làng Ngưu Đầu, nhưng anh đã cứu nó nên nó mang ơn. Chỉ cần anh không cho nó cơ hội báo ơn, thì nó sẽ không thể báo thù và có thể bảo vệ sự bình yên cho cả làng. Lý do để anh xuất gia làm sư, đoạn tuyệt với thế tục, chính là không cho nó cơ hội báo ơn. Anh ghi nhớ lời sư phụ trong lòng, nhưng chuyện đời ai mà nói trước được. Không lâu sau, bà nội đến tìm anh, nói rằng bố anh sắp không qua khỏi, ngày một yếu đi. Muốn anh nhanh chóng về quê lấy vợ sinh con để báo hiếu. Hơn nữa bà đã chọn sẵn vợ cho anh rồi. Cô gái tên là Bạch Thục Cầm, là người ở Bạch Gia Câu. Xinh đẹp như tiên nữ vậy, nhưng sư phụ trước khi viên tịch đã nói phải chịu đựng đến năm 26 tuổi. Nếu không sẽ xảy ra chuyện lớn. Bà nội nghe xong lập tức không vui, xa sầm mặt mắng anh. Một người đàn ông mà không kiếm tiền nuôi gia đình, còn không chịu gánh vác trách nhiệm của mình, chẳng lẽ muốn bố cháu chớt vì làm việc quá sức sao? Nghe bà nội nói vậy, lòng anh đau như cắt. Bà nội lại cho anh xem ảnh của Bạch Thục Cầm. Cô gái trong ảnh mặc một chiếc váy liền màu trắng, trắng như tuyết vậy, đặc biệt là đôi mắt đào hoa đẹp vô cùng, có thể hút hồn người khác. Anh ngây người ra, không thể tưởng tượng được ở trong một vùng núi hẻo lánh lại có một cô gái xinh đẹp như vậy. Chỉ nhìn một cái, lòng anh đã ngứa ngáy như mèo cào. Bấy lâu nay, anh vẫn luôn ở trong cửa Phật nhưng lòng hướng về thế tục. Lại thêm bà nội vừa dùng chữ hiếu để ép anh, vừa dùng mỹ nhân để dụ dỗ anh. Hai mặt giáp công, anh làm sao có thể chống đỡ nổi. Ngay lập tức, anh bỏ luôn mõ xuống rồi theo bà nội về nhà. Theo sự sắp xếp của bà nội, anh đã gặp được Bạch Thục Cầm. So với ảnh thì cô còn xinh đẹp hơn nhiều, vừa dịu dàng vừa quyến rũ, lại rất đoan trang, cử chỉ lời nói cũng rất đúng mực. Anh rất hài lòng về cô. Bạch Thục Cầm cũng không có ý kiến gì về anh. Thế là chuyện cưới hỏi đã chốt luôn. Thời gian trôi qua rất nhanh, đến ngày đón dâu, anh cùng anh em phá từng cửa ải, đến trước mặt Bạch Thục Cầm. Lúc này, cô mặc một bộ váy cưới màu đỏ, xinh đẹp vô cùng. Trên người còn thoang thoảng một mùi hương, nhưng chính mùi hương thoang thoảng này lại khiến anh có một linh cảm không lành. Vì mười mấy năm trước, con cáo trong miếu cũng có mùi hương này. Phải chăng cô chính là con cáo mà năm đó anh đã thả chạy? Nhưng nghĩ lại thì thấy ý nghĩ này thật vô lý. Sau khi từ biệt gia đình Bạch Thục Cầm, họ lên xe trở về. Không ngờ xe đón dâu đi được nửa đường thì hỏng. Tài xế xuống xe kiểm tra nhưng không phát hiện ra vấn đề gì. May mắn là lần này có đến 6 chiếc xe đón dâu. Họ đổi sang một chiếc khác và tiếp tục về nhà, nhưng rắc rối vẫn chưa kết thúc. Vừa về đến đầu làng thì thấy một con trâu già đứng chắn ở đó, khóc như đưa đám. Ở quê họ có câu, trâu khóc là chớt. Việc vui mà gặp phải chuyện này thì rất không may. Cuối cùng, anh đành xuống xe đuổi con trâu già đi. Nhưng khi xe sắp đến cổng nhà, trong đám người vây xem, đột nhiên có một người lao ra. Bị xe đụng ngã xuống đất. Người bị đụng ngã hồi nhỏ từng bị sốt cao nên đầu óc có vấn đề. Vì vậy, mọi người đều gọi anh ta là Hai Ngốc. Hai Ngốc ngã xuống nhưng không chịu đi, cứ chạy quanh xe. Vừa chạy vừa cười, nói rằng em trai thứ ba cưới một con yêu tinh về nhà, sắp tới sẽ ăn thịt người. Bà nội tức giận cầm chổi định đuổi Hai Ngốc đi. Bình thường Hai Ngốc sợ bà nội anh nhất, nhưng hôm nay không biết bị gì mà đuổi thế nào cũng không đi. Cuối cùng không còn cách nào khác, anh đành nhờ mấy người anh em khiêng anh ta đi. Như vậy mới thuận lợi tổ chức hôn lễ. Đợi đến khi khách khứa ra về hết, anh lập tức chạy vào phòng thực hiện nghĩa vụ làm chồng. Cho đến khi cả hai đều kiệt sức mới chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau, anh đưa Bạch Thục Cầm đến mộ ông nội báo hỉ. Đến trước mộ ông nội, anh bày đồ cúng, sau đó dùng bật lửa châm nến và hương, nhưng kỳ lạ là nến vừa châm là tắt ngay. Thấy vậy, anh lập tức hoảng hốt. Trước mộ không thắp được hương, chứng tỏ người thân đã khuất không muốn nhận hương hỏa. Phải chăng anh đã trái lời ông nội, chưa đến 26 tuổi đã kết hôn? Nghĩ đến đây, anh lập tức quỳ xuống trước mộ ông nội, kể lại những lời bà nội đã nói với mình. Quả nhiên, giải thích xong thì hương và nến lập tức cháy. Tiếp theo, anh đốt luôn cả tiền vàng mang theo. Ngay khi anh định đứng dậy, thì đột nhiên thấy 3 nén hương lại cháy không đều. 2 nén hương bên trái và bên phải cháy rất nhanh, nhưng nén hương ở giữa lại cháy rất chậm.
Thấy cảnh này, anh sợ đến xanh mặt, người ta kiêng kỵ 3 dài 2 ngắn, thắp hương cho người đã khuất kiêng kỵ nhất là 2 ngắn 1 dài. Điều này còn đáng sợ hơn cả hương không cháy. Ngay khi anh không biết phải làm sao thì đột nhiên nghe thấy tiếng chuông điện thoại. Anh cầm lên xem thì thấy là Trương Minh gọi. Nghe máy thì anh ta nói với anh rằng Hai Ngốc chớt ở nghĩa địa sau núi. Chú Hai đang tìm người khâm liệm, bảo anh mau về đi. Anh một tiếng rồi cúp máy, không để ý đến 3 nén hương kỳ lạ kia nữa. Rồi kéo Bạch Thục Cầm về nhà. Về đến nhà, chú Hai đang ngồi trong nhà nói chuyện với bố anh. Chú chính là bố của Hai Ngốc. Thấy anh về, chú lập tức kể lại tình hình cho anh nghe. Chú nói rằng sau núi âm khí rất nặng, thường xảy ra những chuyện kỳ quái. Trương Minh đã tìm mấy thanh niên dương khí mạnh đến khâm liệm, nhưng vẫn thấy không yên tâm. Chú thấy anh đã tu hành 10 mấy năm, chắc chắn có thể trấn áp được tà khí, nên muốn anh cùng đi. Nhưng anh mới cưới vợ hôm qua, không nên dính vào những chuyện xui xẻo này. Nghe vậy, bố anh rất khó xử, nhưng anh vẫn thấy cái chớt của Hai Ngốc rất kỳ lạ, muốn đi xem thử rốt cuộc là chuyện gì. Vì vậy, đã đồng ý với chú Hai. Ngày hôm sau, anh và nhóm người Trương Minh đến sau núi. Sau đó, họ tìm thấy thi thể của Hai Ngốc trước một ngôi mộ cũ. Khi phát hiện ra anh ta, toàn thân anh ta đang quỳ trên mặt đất. Mặt mày xanh xao, lưỡi thè dài, giống như bị người ta bóp chớt, trên cổ cũng có vết răng. Thấy vậy, mọi người hỏi anh có phải anh ta bị chó hoang hay gì đó cắn chớt không? Vết răng này trông giống như của chó, nhưng anh cũng không dám chắc Hai Ngốc bị chó cắn chớt. Nhưng để ổn định lòng người, anh chỉ có thể nói như vậy, tránh để họ nghĩ đến những điều lộn xộn. Sau khi đưa Hai Ngốc về, anh về nhà. Trên đường về, cảm giác bất an lại dâng lên trong lòng. Đầu tiên là trâu khóc tang, kết quả là ngày hôm sau Hai Ngốc chớt. Tiếp theo là nén hương 2 ngắn 1 dài mà anh đốt cho ông nội. Càng nghĩ càng thấy trong lòng bất an. Về đến nhà, bà nội và mẹ anh đều cau có, biết họ đang trách anh không nên đi giúp Hai Ngốc khâm liệm. Buổi chiều, khi đi xem đất làm mộ cho Hai Ngốc thì thầy phong thủy đến. Ông ta tên là Triệu Đại Sơn, quan hệ rất tốt với sư phụ Đức Viễn. Triệu Đại Sơn không vội đến nhà chú Hai, mà lại hỏi anh về chuyện con trâu già hôm trước. Anh nói trâu khóc tang đã ứng vào Hai Ngốc. Nghe vậy, ông ta trầm ngâm một lúc, rồi bảo anh dẫn ông ta đi xem thi thể của Hai Ngốc. Không ngờ khi nhìn thấy vết cắn trên cổ Hai Ngốc, sắc mặt ông ta đột nhiên thay đổi. Sau đó lại hỏi anh về tình trạng tử vong của Hai Ngốc rồi quay người bỏ đi. Mặc cho chú Hai có níu kéo thế nào cũng không được. Lúc đi, ông ta còn bảo mọi người phải đốt cái xác ngay. Xác của Hai Ngốc không được để lâu hơn nữa, cũng không được chôn cất, nếu không sẽ xảy ra chuyện. Nghe ông ta nói vậy, anh cũng giật mình. Thấy chú Hai không biết làm sao, chỉ biết khóc, anh lập tức đuổi theo Triệu Đại Sơn ra khỏi làng. Triệu Đại Sơn mới trầm lại, rồi có vẻ khó xử nói với anh rằng ông ta không thể làm gì trong chuyện này, cũng bảo anh đừng hỏi gì thêm nữa. Chuyện này không có lợi cho anh, ngược lại còn rước họa vào thân. Ông ta nói vậy, anh lập tức nhận ra rằng rất có thể sẽ còn người chớt. Những năm theo sư phụ Đức Viễn, anh cũng có chút hiểu biết. Anh có thể chắc chắn rằng Hai Ngốc bị cắn chớt, nhưng chắc chắn không phải do chó hoang. Nghĩ đến đây, anh trực tiếp chặn Triệu Đại Sơn lại, nghiêm túc nói: ông sợ không dám nhúng tay vào, tôi hiểu, nhưng tôi là người của làng này, nể tình sư phụ, ông hãy nói cho tôi biết tôi phải làm gì. Tôi sẽ tự giải quyết, tuyệt đối không liên lụy đến ông. Nghe anh nói vậy, ông ta im lặng, một lúc lâu sau mới ngẩng đầu nhìn anh. Thứ cắn chớt Hai Ngốc không phải là chó hoang. Nghe vậy, anh có chút căng thẳng, nhìn chằm chằm vào mắt Triệu Đại Sơn và hỏi: là cương thi sao? Ngôi làng của anh nằm dưới chân núi, buổi sáng mặt trời mọc muộn, buổi chiều thì lặn sớm. Nói chung là dương khí yếu, âm khí nặng, nơi như vậy vốn không thích hợp để ở. Trên thực tế, làng Ngưu Đầu luôn xảy ra chuyện kỳ lạ. Chỉ là trước đây có sư phụ Đức Viễn nên còn khá yên bình. Nghe anh hỏi, trong mắt Triệu Đại Sơn thoáng hiện lên một tia sợ hãi. Ông ta nói: những năm gần đây, trong làng vẫn luôn bình yên vô sự, vậy thì không phải là nguyên nhân bên trong. Hãy điều tra từ những người ngoài. Một ngôi làng nhỏ như vậy, chỉ có 7-80 hộ gia đình, điều tra chắc không khó. Người ngoài làng? Triệu Đại Sơn nói vậy, anh chỉ thấy lạnh toát từ đầu đến chân. Ngôi làng của anh đều là người cùng họ, thực sự không có người ngoài nào đến. Nếu nhất định phải tìm thì chỉ có một người, đó chính là Bạch Thục Cầm, hôm qua vừa mới được cưới về từ Bạch Gia Câu. Nhưng một cô gái yếu đuối như vậy làm sao có thể giết được Hai Ngốc? Hơn nữa tối qua họ ở cùng nhau, nếu cô ra ngoài vào nửa đêm, anh nhất định sẽ biết. Không kịp nghĩ rõ nguyên do, việc cấp bách bây giờ là phải đốt xác Hai Ngốc để tránh hậu họa. Vì vậy, khi trở về làng, anh gọi chú Hai ra một bên, thầm thì kể lại lời của Triệu Đại Sơn cho chú ấy nghe. Nghe anh nói, sắc mặt chú Hai có chút khó coi, nhưng cuối cùng vẫn thỏa hiệp. Xong việc, anh về nhà sớm. Bố mẹ anh đã ngủ rồi. Bạch Thục Cầm đang ngồi trên giường chơi điện thoại, có vẻ hơi ngượng ngùng. Mặc dù hai người đã động phòng, nhưng con gái vốn hay xấu hổ nên vẫn còn hơi e dè. Nhìn cô ngượng ngùng rất đáng yêu, anh trực tiếp đưa tay ôm lấy cô, chuẩn bị thực hiện nghĩa vụ của một người chồng. Không ngờ lúc này, điện thoại trên bàn reo lên, nhấc máy lên xem thì thấy là vợ của Triệu Đại Sơn gọi. Bà ấy hỏi anh có ở cùng Triệu Đại Sơn không? Nghe bà ấy nói vậy, trong lòng anh đột nhiên khựng lại. Hỏng rồi, bởi vì trước đây Triệu Đại Sơn từng nói chuyện phiếm với sư phụ anh rằng làm nghề địa tiên, thường xuyên tiếp xúc với người chớt, trên người khó tránh khỏi sẽ nhiễm rất nhiều tà khí. Vì vậy, ông ta không bao giờ đi đêm cũng không ngủ lại. Bất kể nhà của chủ sự ở xa đến đâu, ông cũng nhất định sẽ về nhà trước khi trời tối.
Triệu Đại Sơn đã rời đi vào khoảng 3 giờ chiều, bây giờ đã gần 10 giờ tối, hơn 6 tiếng đồng hồ rồi, ông cũng nên về đến nhà. Anh bảo bà ấy đừng hoảng, gác máy, anh vội vàng mặc quần áo. Thấy anh định ra ngoài, Bạch Thục Cầm hỏi anh có chuyện gì. Anh không muốn cô lo lắng nên không nói cho cô biết. Bảo cô ở nhà nghỉ ngơi cho khỏe. Ra khỏi nhà, anh gọi cả Trương Minh đi cùng. Sau đó, hai người đi dọc theo con đường Triệu Đại Sơn về nhà. Kết quả là vừa mới đi đến đầu làng thì thấy một người đang quỳ ở đằng xa. Đi đến gần thì đúng là Triệu Đại Sơn. Ông ta trông giống hệt lúc Hai Ngốc chết, thậm chí cả vết cắn trên cổ cũng giống hệt. Thấy anh đến, Triệu Đại Sơn đột nhiên mở mắt, hét lên một cách điên cuồng. Cô ta quay lại tìm các người rồi, tất cả các người đều phải chết. Ha ha ha, tất cả các người đều phải chết. Ông ta vừa cười vừa ho ra máu. Tiếp đó, cơ thể ông ta co giật vài cái rồi ngã xuống đất, không còn động đậy nữa. Lúc này, Trương Minh ở bên cạnh cũng sợ hãi, run rẩy hỏi anh có nên đưa ông ta về không. Nghĩ một lúc, anh từ chối lời đề nghị của Trương Minh. Anh cảm thấy chuyện này không ổn, hay là về làng trước đi, đợi đến sáng mai rồi quay lại thu xác. Nói xong, hai người đi về phía làng. Từ đây về nhà nhiều nhất không quá 20 phút đi bộ. Nhưng không hiểu sao, rõ ràng đã nhìn thấy hình dáng ngôi làng, nhưng đi mãi mà khoảng cách đến làng vẫn không thu hẹp lại. Đa phần là gặp phải quỷ đả tường rồi. Nghĩ đến đây, anh không khỏi run rẩy hai chân, bước nhanh hơn. Ai ngờ ngay lúc này, phía sau lại mơ hồ truyền đến giọng nói của một người phụ nữ. Trương Viễn, đợi tôi với, sao anh đi nhanh thế? Trương Minh đi trước anh cũng nghe thấy giọng nói này. Đúng lúc anh ta định quay lại tìm xem là ai nói. Anh vội vàng bước nhanh lên giữ đầu Trương Minh lại nói. Đi đêm, nhất định không được quay đầu lại. Trong dân gian có câu, trên người con người có 3 ngọn lửa, ở hai vai và trên đỉnh đầu. Chỉ cần 3 ngọn lửa này còn cháy, bất kể thứ gì bẩn thỉu cũng khó mà nhập vào người. Nhưng nếu quay đầu lại, thổi tắt một ngọn lửa trên vai thì sẽ toang đó. Lúc này, Trương Minh sợ đến mức chân run lẩy bẩy. Đồng thời, trong không khí còn có mùi nước tiểu. Anh hơi bất lực, bảo Trương Minh đừng sợ, chỉ là quỷ đỉa tường, quỷ gọi người thôi mà. Chỉ cần chúng ta không quay đầu lại thì sẽ không sao. Nghe anh nói, cả người Trương Minh vẫn run rẩy như cái sàng. Vừa khóc vừa hét lớn với anh xem đây là nơi nào, làm sao không sợ được. Anh ngẩng đầu nhìn lên thì mới phát hiện ra mình đã đi đến nghĩa địa, nơi phát hiện ra xác của Hai Ngốc. Đồng thời, bên tai lại truyền đến tiếng bước chân, sau đó cảm thấy một luồng gió lạnh thổi qua bên cạnh anh. Trương Minh vốn đã sợ hãi cũng nghe thấy âm thanh kỳ lạ này. Trương Minh đã sợ hãi đến cực điểm, không nghe lời khuyên của anh. Quay người chạy thẳng về phía làng, không ngờ vừa chạy được 2 bước thì đột nhiên hét lên một tiếng thảm thiết. Tiếp đó, anh ta đưa 2 tay lên siết chặt cổ mình. Sau đó quỳ xuống đất, không ngừng dập đầu về phía sau, cho đến khi đập đất trước mặt thành một cái hố lớn. Thân thể mới nghiêng ngả ngã xuống đất, ngất đi. Thấy cảnh này, anh sợ hãi, vội vàng ngồi xếp bằng trên mặt đất, nhẩm đọc kinh Địa Tạng Vương Bồ Tát. Kết quả vừa mới niệm kinh, âm thanh kỳ lạ bên tai đã biến mất. Đúng lúc anh nghĩ rằng thứ kia đã đi rồi, thì đột nhiên một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai anh. Tiếp đó, bên tai vang lên giọng nói quyến rũ của một người phụ nữ. Tiểu sư phụ, nửa đêm thế này mà đọc kinh gì thế? Anh quay lại đây, tôi cho anh xem thứ hay ho. Anh chắc chắn sẽ thích. Anh sợ đến mức toàn thân run rẩy, nhắm mắt không dám quay đầu lại. Đây là tiếng gọi của ma, ở vùng núi rất dễ gặp phải chuyện này. Đó là ma quỷ đang tìm người thế mạng, muốn sống sót, tuyệt đối không được quay đầu lại, cũng không được trả lời. Nếu không sẽ bị ma bắt mất hồn. Anh nghĩ Hai Ngốc và Triệu Đại Sơn đều trúng chiêu như vậy. Thấy gọi nhiều lần mà anh không trả lời, nó dứt khoát nằm luôn trên lưng anh, há miệng thổi hơi vào vai anh. Ngay lập tức, một luồng gió lạnh dọc theo cổ áo thổi vào cổ. Anh ngồi im trên mặt đất, sợ hãi đến cực độ. Ngay khi anh sắp không chịu nổi nữa, phía sau mơ hồ truyền đến giọng nói của Bạch Thục Cầm. Chồng ơi! Nghe thấy tiếng, anh vẫn không dám quay đầu lại, vì anh sợ đây là quỷ kế của nó. Tiếp đó, bên tai lại vang lên tiếng thở dài, đồng thời cảm thấy người nhẹ bẫng, cả luồng gió lạnh cũng biến mất. Lúc này anh mới nhận ra có lẽ thực sự là Bạch Thục Cầm đã đến. Vì vậy, anh cẩn thận quay đầu lại nhìn, chỉ thấy không xa có một nhóm người cầm đèn lồng đang đi về phía anh. Đi đầu là Bạch Thục Cầm, phía sau là bố anh và một số chú bác anh em họ. Bạch Thục Cầm chạy đến trước mặt anh, vội vàng đỡ anh dậy, mắt đầy vẻ lo lắng. Chồng ơi, anh không sao chứ? Anh không sao. Dựa vào người Bạch Thục Cầm, anh cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Sau đó bảo họ đưa Trương Minh về. Đợi khi về đến nhà, anh bị mấy người chú không phân biệt trắng đen mắng cho một trận, nói anh không nên đi lung tung vào ban đêm. Nhưng khi anh kể cho họ nghe chuyện của Triệu Đại Sơn, những người mắng anh đều im lặng. Một lúc sau, họ lại mời một số người già trong làng đến, nhưng bàn bạc mãi vẫn không có cách nào. Cuối cùng, mọi người không vui vẻ gì mà giải tán. Còn anh không biết tại sao mà toàn thân lạnh ngắt. Vì vậy, anh vào nhà chui vào chăn. Một lát sau, Bạch Thục Cầm bưng một bát canh gừng đi vào, vừa đút cho anh vừa lo lắng nói: Chồng ơi, đừng quan tâm đến những chuyện này nữa được không? Vừa rồi anh suýt chết đó. Khi nói chuyện, trên mặt cô đầy vẻ sợ hãi, còn có nước mắt lăn trên hốc mắt. Anh vốn định nói có lẽ là hồ ly tinh quay lại trả thù, nhưng nhìn thấy vẻ đau buồn của cô, cuối cùng anh vẫn không nói ra, chỉ hứa với cô là không xen vào chuyện của người khác nữa, sống tốt với cô. Sau đó, anh trùm chăn ngủ thiếp đi. Sau khi ngủ, anh mơ hồ nghe thấy tiếng cười sợ hãi của một người phụ nữ. Cánh cửa phòng ngủ cũng bị gõ thình thịch, đồng thời trong sân còn có tiếng gà bay chó sủa.
Anh sợ hãi tỉnh giấc, không còn buồn ngủ nữa. Vì vậy, anh lặng lẽ rời giường chuẩn bị ra ngoài đi dạo. Không ngờ khi anh mở cửa ra thì ngây người. Lúc này, trong sân toàn là gà chớt, vịt chớt. Hai cánh cửa cũng đầy những dấu tay màu đỏ, trông rất đáng sợ. Tiếp đó, cả làng náo loạn, khắp nơi đều có người chửi bới. Hóa ra không chỉ nhà anh gặp nạn, gần như nhà nào nuôi gà vịt thì đều chớt hết. Cả làng bốc lên một mùi máu tanh nồng nặc. Những con gà vịt này chớt rất kỳ lạ, anh không dám ăn, chỉ có thể đào một cái hố chôn ở ngoài ruộng. Ngay khi anh vừa dọn dẹp sạch sẽ sân, một nhóm chú bác chạy đến nhà anh với vẻ mặt sợ hãi, kéo bố anh nói không ngừng, muốn ông đưa ra chủ ý. Nhưng bố anh chỉ là một người nông dân chất phác, làm sao có cách được. Cuối cùng, ông ấy hướng ánh mắt cầu cứu về phía anh. Thấy vậy, anh im lặng rất lâu rồi nói, cháu nghĩ chỉ dựa vào những người nông dân như chúng ta sẽ không giải quyết được vấn đề. Cách tốt nhất là tìm một người có đạo hạnh. Nhưng giờ thì sư phụ Đức Viễn và Triệu Đại Sơn đều đã chết. Nghe anh nói, trong đám đông có một ông lão đột nhiên bước lên. Ông ấy nói ở làng bên có một người tên là Trương Ma Tử rất lợi hại, nhưng ông ta đã rửa tay gác kiếm hơn 10 năm rồi, không biết có còn ra tay nữa không. Mọi người bàn tán một lúc, một lát sau mới nhất trí góp tiền để thử xem sao. Biết đâu ông ta đồng ý thì sao. Thế là anh mang theo 3.000 đồng mà dân làng góp được đến nhà ông ta. Không ngờ khi nghe anh nói đến mục đích của mình, Trương Ma Tử nổi trận lôi đình. Ông ta cầm ngay một chiếc đòn gánh định đánh anh. Trong tình thế cấp bách, anh vội vàng móc ra 3.000 đồng. Vì tiền nên Trương Ma Tử mới dừng tay. Chần chừ một lúc, Trương Ma Tử vẫn từ chối khéo léo. Ông ta nói Triệu Đại Sơn lợi hại như vậy mà còn chớt, ông ta đi cũng chẳng ích gì. Anh biết ông ta không muốn dây vào phiền phức, vì vậy anh nói không cần ông ta ra tay, chỉ cần chỉ cho anh cách làm là được. Nghe vậy, Trương Ma Tử nghiêm giọng, nhìn chằm chằm vào mắt anh. Chẳng lẽ cậu không sợ chớt sao? Tôi sợ, nhưng tôi không thể đi, chỉ có thể liều mạng, mặc dù không có một phần cơ hội chiến thắng nào. Nghe câu trả lời của anh, sắc mặt Trương Ma Tử thay đổi liên tục. Một lúc lâu sau, ông ta vào nhà lấy ra nửa cuốn sách đưa cho anh, bảo anh mang cuốn sách này về, xé giấy dán lên cửa, còn lại thì tùy vào may mắn. Cuốn sách này rất kỳ lạ, trên đó toàn là những bùa chú kỳ quái, giống như những lá bùa mà các đạo sĩ vẽ. Nhận sách xong, anh vội vã trở về làng, sau đó xé sách ra, chia cho từng nhà, bảo họ về dán lên cửa. Phải nói rằng cách của Trương Ma Tử thực sự hiệu quả. Quả nhiên buổi tối không bị quấy rầy nữa. Nhưng đến ngày thứ 7, cả làng lại náo loạn, tiếng khóc than vang lên khắp đường phố. Hỏi mẹ anh mới biết, đêm qua 13 cụ già trong làng đột ngột qua đời. Nghe tin này, anh như chớt lặng. Một lúc mà chớt nhiều cụ già như vậy, chẳng lẽ cách của Trương Ma Tử không hiệu quả sao? Sau khi chuyện này xảy ra, cảm giác sợ hãi lan tràn khắp làng. Một số người quá sợ hãi đã mang theo những thứ có giá trị trong nhà bỏ chạy. Nhưng phần lớn người dân làng Ngưu Đầu đều là những người nông dân chất phác. Họ biết rằng rời khỏi một mẫu ba xào đất cũng là chớt. Vì vậy, họ ở lại làng để xem tình hình. Giờ thì anh biết rắc rối lớn rồi. Triệu Đại Sơn chỉ nói vài câu mà đã chớt thảm ở sau núi. Vất vả lắm mới mời được Trương Ma Tử ra tay, không những vô dụng mà còn liên lụy đến 10 mấy mạng người. Anh đến nhà những cụ già đã mất để xem, trên người họ không có vết thương rõ ràng, nhưng có một điểm rất kỳ lạ, da của những cụ già khô quắt như vỏ cây cổ thụ phơi nắng. Hơn nữa, cơ thể còn tỏa ra một luồng khí lạnh khiến người ta run rẩy. Thậm chí có 2 thi thể còn mọc lông trắng, đây là dấu hiệu của thi biến. Vì vậy, đã gọi những người còn ở lại trong làng, đem những cụ già này ra ngoài thiêu hết. Nếu để lại thì chắc chắn sẽ còn xảy ra chuyện. Đợi mọi người làm xong việc, các chú bác trong làng mới tụ họp lại để bàn bạc. Tất cả đều cho rằng không thể ở lại đây được nữa, phải tìm cách trốn đi. Nói thì dễ, nhưng hầu hết đàn ông trong làng đều không có nghề nghiệp. Nhiều người còn có cha mẹ già và con nhỏ, muốn đi cũng không dễ. Anh cũng biết rằng làng Ngưu Đầu hiện tại rất nguy hiểm, nhưng cha mẹ và bà anh đã già rồi, không thể đi xa được. Tuy nhiên, anh vẫn khuyên Bạch Thục Cầm về nhà mẹ đẻ trốn một thời gian. Nhưng cô từ chối, cô nói đã lấy chồng thì là người nhà họ Trương. Cuối cùng, anh không nói gì nữa. Đến tối, gió lạnh bắt đầu thổi trong làng, thi thoảng còn vang lên tiếng cười lạnh lẽo. Anh lấy hết can đảm lên mái nhà nhìn ra ngoài, chỉ thấy khắp nơi đều là ma chơi, vô cùng đáng sợ. Thấy vậy, anh trở về phòng và suy nghĩ rất lâu, nhưng vẫn không có manh mối. Vì vậy, anh quyết định tối nay sẽ đi ngủ sớm, ngày mai sẽ tìm Trương Ma Tử, xem ông ta còn cách nào khác không. Không ngờ lúc này, ngoài sân đột nhiên có tiếng gõ cửa. Anh giật mình, tiện tay cầm lấy một cây gậy, thận trọng đi đến bên cửa. Qua khe cửa, anh thấy Trương Minh đang đứng bên ngoài. Anh mở cửa nhưng Trương Minh không vào nhà. Anh ta trông có vẻ bí ẩn, lén lút gọi anh ra ngoài sân, vẻ mặt muốn nói lại thôi. Thấy anh ta như vậy, anh có chút sốt ruột, vội hỏi, rốt cuộc có chuyện gì vậy? Lúc này, trên mặt Trương Minh tràn đầy vẻ sợ hãi. Anh còn nhớ chuyện 7 ngày trước chúng ta vô tình đi vào nghĩa địa sau núi không? Tất nhiên là nhớ chứ, sao vậy? Anh bảo tôi đừng quay đầu lại, nhưng tôi đã quay đầu lại và nhìn thấy một người phụ nữ, là Bạch Thục Cầm. Cái gì? Nghe vậy, anh hít vào một hơi lạnh. Anh nhìn rõ chứ? Tôi nhìn rất rõ, chính là cô ta. Tôi dám chắc rằng cô ta chính là con hồ ly tinh mà anh đã thả chạy. Cô ta đã quay lại để trả thù. Lúc này, trái tim anh như chìm xuống đáy vực. Nói thật lòng, anh không tin Bạch Thục Cầm là hồ ly tinh, nhưng không thể không thừa nhận, từ khi cô về làm dâu, làng anh bắt đầu xảy ra chuyện. Đầu tiên là hai ngốc nói xấu Bạch Thục Cầm,
sau đó chớt thảm ở nghĩa địa sau núi. Tiếp theo là Triệu Đại Sơn bảo anh điều tra những người ngoại lai. Ngay sau đó, Triệu Đại Sơn chớt thảm trên con đường mòn sau núi. Bây giờ Trương Minh cũng nói như vậy. Tam nhân thành hổ, anh không thể không nghi ngờ về lai lịch của Bạch Thục Cầm. Thấy anh nghi ngờ, Trương Minh do dự một chút, sau đó đưa anh đến ngôi miếu bỏ hoang trong làng. Đến nơi, Trương Minh rời đi chiếc bàn thờ. Ngay sau đó, một bức tranh hiện ra trước mắt anh. Khi anh nhìn rõ người phụ nữ trong bức tranh, sắc mặt anh tái mét. Bởi vì người đẹp trong bức tranh chính là Bạch Thục Cầm. Mặc dù Bạch Thục Cầm trong bức tranh kém phần thần thái, nhưng anh vẫn có thể chắc chắn rằng đó chính là cô. Lúc này, Trương Minh bên cạnh đỏ mắt nói, bức tranh này là do ông nội tôi vẽ trước khi mất. Ông ấy nói người trong tranh là Hồ Tiên, cũng là vị thần hộ mệnh bảo vệ làng Miêu Đầu từ đời này sang đời khác. Vào những ngày lễ Tết, dân làng sẽ đến miếu để cúng bái. Sau đó, vì một số chuyện, dân làng đã phá hủy bệ thờ thần hộ mệnh, còn đập vỡ tượng đất sét của thần hộ mệnh. Sư phụ Đức Viễn sợ rằng thần hộ mệnh sẽ oán hận và trả thù dân làng. Vì vậy, ông đã ra tay thu phục thần hộ mệnh, dùng một pho tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát đã khai quang để trấn giữ trong miếu. Ông nội anh chịu trách nhiệm cúng bái và trông coi. Những chuyện sau đó, anh hiểu rõ hơn Trương Minh. Lúc đó, vì tò mò, anh đã vào miếu. Ngay sau đó, anh bị thần hộ mệnh mê hoặc, vì vậy đã ném tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát vào hố xí. Kết quả là để thần hộ mệnh chạy thoát, và thần hộ mệnh đó chính là Bạch Thục Cầm. Sau khi làm rõ sự thật, anh đưa Trương Minh về nhà, bảo anh ta trốn trước, bởi vì cả hai người họ đều đã nói xấu Bạch Thục Cầm. Anh lo Trương Minh sẽ đi theo vết xe đổ của Hai Ngốc và Triệu Đại Sơn. Sau khi nhìn anh ta vào nhà, anh mới đi về nhà mình. Lúc này, Bạch Thục Cầm đang ngồi ở bàn đọc sách. Thấy anh vào, cô vội đứng dậy giúp anh cởi áo khoác, đồng thời nhìn anh với vẻ e thẹn, nói giọng ngọt ngào, đêm đã khuya, đi ngủ sớm đi. Trên người Bạch Thục Cầm có một khí chất rất yêu mị, đặc biệt là sau khi kết hôn, vẻ yêu mị đó càng thấm vào xương tủy, đẹp đến mức khiến anh sợ hãi. Nhớ lại những lời Trương Minh nói với anh, lòng anh rối như tơ vò. Trong 7 ngày kết hôn này, anh rõ ràng cảm thấy cơ thể mình bị khoét rỗng. Anh nghi ngờ Bạch Thục Cầm mỗi đêm đều hút dương khí của anh, nhưng nhất thời không tìm ra lý do để từ chối. Lỡ như khiến cô nghi ngờ, trời mới biết cô sẽ làm ra chuyện điên rồ gì. Nghĩ đến đây, anh không do dự nữa, trực tiếp đưa tay ôm Bạch Thục Cầm vào lòng. Sau một hồi mây mưa, anh thiếp đi trong mơ màng. Nửa đêm anh mơ hồ nghe thấy tiếng Bạch Thục Cầm đi giày. Ngay sau đó cửa mở. Tiếp theo, anh không biết gì nữa. Sau khi tỉnh dậy, anh đau nhức khắp người, mất một lúc mới mặc quần áo và dậy được. Không ngờ lúc này, bên tai đột nhiên vang lên tiếng hét kinh hoàng. Anh chạy ra ngoài xem, thì ra là vợ của Trương Minh. Cô ấy vừa chạy vừa khóc. Thấy vậy, anh tưởng Trương Minh bị hại, vội chạy vào phòng ngủ của anh ta để xem. Chỉ thấy Trương Minh ngồi trên giường, ngây dại nhìn anh cười ngốc. Hơn nữa, trên giường của anh ta còn có một con chó vàng đã chết. Thấy cảnh này, anh vội hỏi ai làm, nhưng Trương Minh không thèm trả lời. Sau đó tự mình bò dậy khỏi giường. Khi đi ngang qua anh, đột nhiên nói một câu, em ba lấy phải yêu tinh, nó muốn ăn thịt người. Thấy Trương Minh như vậy, một nỗi sợ hãi vô cùng dâng lên trong lòng anh. Xem ra mọi chuyện đã đi theo chiều hướng tồi tệ nhất. Tối qua, Trương Minh đã nói xấu Bạch Thục Cầm. Hơn nữa, sau khi anh ngủ, Bạch Thục Cầm đã ra ngoài. Nghĩ đến đây, anh không về nhà mà chạy thẳng đến nhà Trương Ma Tử. Trương Ma Tử thấy anh thì sắc mặt đại biến. Không đợi ông ta mở miệng, anh đã kể lại mọi chuyện xảy ra trong thời gian qua. Nghe xong mọi chuyện, Trương Ma Tử im lặng không nói. Một lúc lâu sau, Trương Ma Tử mới thận trọng nói, chuyện năm đó, tôi cũng là người chứng kiến. Vị thần hộ mệnh của làng các cậu không phải dạng vừa đâu. Nó ẩn nhẫn 16 năm mới quay về trả thù, xem ra đã chuẩn bị rất kỹ càng. Muốn đối phó với nó rất khó. Hiện tại chỉ có một cách là hòa giải. Nghe ông ta nói vậy, anh hơi đau đầu. Hòa giải, anh không phải chưa từng nghĩ đến, nhưng lúc đó, mâu thuẫn đã quá lớn. Anh không biết lấy điều kiện gì để hòa giải với Bạch Thục Cầm. Trương Ma Tử suy nghĩ một lúc rồi nói rất nghiêm túc. Các anh đã phá hủy bệ thờ thần hộ mệnh, vậy thì hãy xây lại một ngôi miếu thờ hoành tráng hơn cho nó. Chỉ cần xây lại miếu thờ, thần hộ mệnh sẽ nhận được hương khói cúng bái. Sau đó, hãy thành tâm xin lỗi, có lẽ nó sẽ tha thứ cho các anh cũng nên. Nghe ông ta nói vậy, anh mừng thầm trong lòng, quyết định về thử xem sao. Trước khi đi, Trương Ma Tử dặn đi dặn lại anh. Dặn anh lúc này không được hắt hủi Bạch Thục Cầm, càng không được để cô phát hiện ra họ đã biết thân phận của cô. Nếu không, một khi đã lật mặt, tất cả mọi người trong làng Miêu Đầu sẽ chết sạch trong một đêm. Trở về làng, anh tập hợp mọi người lại. Chủ đề của cuộc họp là xây lại miếu thờ thần hộ mệnh. Trong cuộc họp, Bạch Thục Cầm cũng có mặt, vì gần đây liên tục xảy ra chuyện kỳ lạ. Cuối cùng, phần lớn mọi người đều đồng ý xây lại miếu thờ và quyết định xây tại nền miếu thờ cũ, nhưng diện tích sẽ được mở rộng. Hơn nữa, phải xây thật hoành tráng. Việc này do đội trưởng đội sản xuất trực tiếp phụ trách. Khi nào ông ấy thống nhất xong các chi tiết cụ thể, những thanh niên sẽ bắt tay vào làm ngay. Bạch Thục Cầm từ đầu đến cuối không nói một lời. Anh cảm thấy có vẻ như cô không mấy vui vẻ. Điều này khiến anh thấy rất bất an. Vì vậy, sau khi tan họp, anh vội chạy đến trước mặt cô. Cố nén nỗi sợ hãi trong lòng, anh nói, đi dạo với anh nhé. Cô nhìn anh hơi ngạc nhiên rồi gật đầu, để mặc anh nắm tay cô đi về phía quảng trường trong làng. Đến nơi, anh không nói hai lời mà kéo cô vào lòng. Anh làm gì vậy? Bạch Thục Cầm liếc nhìn anh, khuôn mặt vừa xấu hổ vừa tức giận.
có chút hoảng hốt nhìn ra phía sau, sợ bị người khác nhìn thấy. Ôm Bạch Thục Cầm trong lòng, anh giả vờ tò mò hỏi, vừa nãy trong cuộc họp, sao em không nói gì? Bây giờ em cũng là người làng Ngưu Đầu, cũng nên nêu ý kiến của mình chứ. Bạch Thục Cầm im lặng một lúc rồi đột nhiên ngẩng đầu lên, nhìn thẳng vào mắt anh rồi lạnh lùng hỏi lại, không nói không được sao? Bị cô nhìn chằm chằm như vậy tim anh như muốn nhảy ra ngoài. Có phải cô đã nhận ra rồi không? Anh vừa định nghĩ cách giải thích thì Bạch Thục Cầm lại bật cười. Những chuyện lớn như vậy cứ để đàn ông các anh quyết định là được. Em là phận nữ nhi, hiểu biết nông cạn, chỉ cần đứng nhìn là được. Nghe cô nói vậy, anh mới yên tâm. Thời gian trôi qua rất nhanh, đến ngày xây lại miếu thờ. Đội trưởng đội sản xuất lo lắng nền móng cũ không vững chắc. Vì vậy, mọi người đào những viên đá bên dưới lên để làm nền xi măng. Dưới sự chỉ huy của đội trưởng, từng viên đá nền được đào lên. Lúc đầu thì vẫn ổn, nhưng khi đào đến viên đá thứ tư, màu sắc của viên đá đột nhiên chuyển sang màu đỏ. Thấy cảnh tượng này, mọi người đều ngây người, hỏi đội trưởng phải làm sao. Đội trưởng vẫn bình tĩnh, bảo những thanh niên trong làng tiếp tục đào. Đừng chậm trễ thời gian xây miếu thờ. Nghe vậy, mọi người không nghĩ ngợi nhiều, liền tiếp tục đào. Không ngờ ngay lúc này, bên tai lại vang lên một tiếng hét. Đội trưởng chạy đến xem, lập tức ngây người, chỉ thấy trong một hố đất sâu hơn 1 mét, có một chiếc tủ bằng đồng. Mọi người đều nghĩ rằng trong tủ đồng có châu báu nên hăng hái đào bới. Nhưng càng đào, đội trưởng càng thấy thứ này không ổn. Vì vậy, ông ấy gọi anh đến. Anh đi đến bên hố nhìn một cái, lập tức có một linh cảm không lành. Thứ trước mắt này rất giống với quan tài bằng đồng dùng để chôn trẻ em chớt yểu. Nhưng anh nhanh chóng bác bỏ kết luận này, vì quan tài dài 1m2, rộng nửa mét là đủ. Nhưng phần đã đào lên hiện tại đã dài hơn 1m5. Hơn nữa, vẫn còn một phần chôn bên dưới, nó giống như một chiếc tủ lớn dựng đứng hơn. Chẳng lẽ bên trong thực sự chứa vàng bạc châu báu sao? Nhưng để chắc chắn, anh vẫn đề nghị chôn thứ này tại chỗ, chọn lại một nơi khác để xây miếu thờ thần hộ mệnh. Đội trưởng thấy lời đề nghị của anh cũng có lý, nhưng những người khác trong làng lại không đồng ý. Nếu đây không phải là quan tài, thì chắc chắn là tài sản bất chính mà địa chủ để lại. Có người còn nói, tủ đều làm bằng đồng, thứ bên trong chắc chắn còn giá trị hơn. Cho dù không phải là đồ cổ hay vàng thỏi, thì đào được một quan tài bạc cũng rất đáng giá. Nói xong, nhóm người này không nghe lời khuyên can của đội trưởng và anh, trực tiếp xông vào hố đất đào bới. Thấy vậy, anh bất lực đi sang một bên. Một lát sau, bên tai lại vang lên tiếng chửi rủa. Chớt tiệt, cái thứ vớ vẩn gì đây? Nghe thấy tiếng động, anh và đội trưởng vội chạy đến. Lúc này, chiếc tủ đồng đã được họ nhấc lên, nhưng sau khi mở nắp ra, bên trong trống rỗng, không có gì cả. Không đúng, đây chính là một chiếc quan tài. Lúc nãy, thứ này nằm trong đất nên không nhìn thấy toàn bộ. Bây giờ đặt nằm ngang trên mặt đất, rõ ràng là một chiếc quan tài bằng đồng. Nghe anh nói vậy, sắc mặt đội trưởng đại biến. Quan tài chôn đứng, lại chôn dưới chân đền thờ thần bảo hộ gia tiên. Nhìn vẻ mặt sợ hãi của đội trưởng, anh bảo ông ấy đừng hoảng, chờ anh đi tìm Trương Ma Tử hỏi rõ ràng rồi nói tiếp. Trước khi anh quay lại, nhất định không được động vào quan tài này. Nói xong, anh vội vã chạy đến nhà Trương Ma Tử. Đồng thời, cảm giác bất an trong lòng anh càng mãnh liệt. Gặp được Trương Ma Tử, anh liền kể hết những chuyện vừa xảy ra. Trương Ma Tử do dự một chút rồi nói với anh, quan tài chôn đứng có 3 cách giải thích. Thứ nhất là trong thời gian để tang xảy ra chuyện tang gia, quan tài bằng đồng không thể chế ngự được, cần phải xây một nhà tù bằng đá để nhốt nó lại. Chôn đứng là để ngăn không cho thi thể tụ linh khí. Cách thứ hai là pháp táng, còn được gọi là phượng hoàng gật đầu 3 lần hoặc huyệt điểm nước. Đa phần là vua chúa chư hầu dùng cách chôn này là đại cát. Cách thứ ba là chôn ngược đầu xuống, vì nơi chôn là một long mạch, đầu hướng xuống để hấp thụ linh khí. Sau khi chớt, xác thịt sẽ hóa thành rồng, phù hộ cho con cháu. Nghe Trương Ma Tử nói xong, cuối cùng anh cũng hiểu cảm giác bất an đó đến từ đâu. Xung quanh quan tài có một vòng đá nền, rõ ràng đây chính là nhà tù bằng đá. Chẳng lẽ bên trong thực sự chôn một cương thi sao? Không đợi anh nghĩ nhiều, Trương Ma Tử kéo anh chạy đến hiện trường. Đến nơi, Trương Ma Tử trước tiên đi quanh quan tài đồng một vòng, sau đó lại nhặt viên đá nền vừa đào lên xem. Tiếp theo, ông ấy bấm đốt ngón tay tính toán gì đó. 2 phút sau, Trương Ma Tử mới nói với anh bằng giọng không chắc chắn. Trước đây ở làng Ngưu Đầu có một người chớt rồi nhưng bị thi biến. Thầy phong thủy sợ rằng sẽ biến thành cương thi, nhưng gia đình người chớt không muốn hỏa táng. Vì vậy, họ giấu thi thể dưới bệ thần bảo hộ gia tiên, để thần bảo hộ gia tiên trấn giữ. Sau đó, thần bảo hộ gia tiên bị dân làng phá hủy, còn giam giữ trong miếu thờ của các anh. Thần bảo hộ gia tiên vì oán hận, lần này trở về trả thù đã thả cương thi bị trấn giữ dưới bệ thần. Nghe lời ông ấy nói, anh hít một hơi thật sâu. Anh nhớ rất rõ, trên người Hai Ngốc và Triệu Đại Sơn thực sự có 2 vết răng. Lúc đầu khi Hai Ngốc chớt, anh đã nghi ngờ anh ta bị cương thi cắn chớt. Không ngờ Bạch Thục Cầm lại tàn nhẫn đến vậy. Trương Ma Tử khẽ thở dài, hạ giọng nói với anh, cách xây miếu thờ là vô dụng, chúng ta phải nghĩ cách khác. Cậu đừng lo, chuyện này tôi đã nhúng tay vào thì sẽ không bỏ dở. Cậu về trước, ổn định cô ta, chờ tôi nghĩ ra cách, tôi sẽ đến tìm cậu. Nói xong, ông ấy quay người rời đi. Khi anh về thì bác cả cũng đang ở nhà anh. Thấy anh, ông ấy vội hỏi Trương Ma Tử nói thế nào. Vì Bạch Thục Cầm cũng ở bên cạnh, anh không dám nói ra kế hoạch của mình. Vì vậy, tùy tiện bịa ra một lý do, nói rằng không thể xây miếu thờ ở nơi đó, cần tìm một nơi khác để xây miếu thờ cho thần bảo hộ gia tiên.
Còn về quan tài kia, Trương Ma Tử đã xem rồi, không có vấn đề gì. Nghe anh nói vậy, bác cả lập tức yên tâm, cười hớn hở về nhà. Ăn trưa xong, anh vào phòng nghỉ ngơi. Không ngờ lúc này, Bạch Thục Cầm đột nhiên vào phòng tìm anh. Hỏi anh thích con trai hay con gái. Thành thật mà nói, anh rất thích Bạch Thục Cầm. Anh rất mong cô có thể dừng tay, sau đó sinh cho anh một đứa con, sống cuộc sống bình yên. Nhưng từ những hành động của cô, khả năng đó hiện tại gần như bằng không. Thấy anh mãi không nói gì, cô ấy hừ một tiếng, có chút tức giận nói tiếp. Anh không muốn có con sao? Anh mới hoàn hồn, vội vàng đáp lại, muốn chứ, sinh thì sinh luôn một cặp, một trai một gái là tốt nhất. Nghe vậy, Bạch Thục Cầm có chút ngượng ngùng nhìn anh. Trương Viễn, em muốn sinh cho anh 2 đứa con, cùng anh nuôi chúng khôn lớn. Chỉ là gì? Hiện tại thần kinh anh rất nhạy cảm. Nghe Bạch Thục Cầm nói vậy, anh lại nghĩ theo hướng xấu. Chẳng lẽ cô đã định ra tay rồi sao? Không có gì. Bạch Thục Cầm hôn lên mặt anh, ngáp một cái hơi lười biếng, quay người đi ngủ. Không hiểu sao, anh cứ thấy Bạch Thục Cầm hôm nay hơi lạ, có vẻ như trở nên đa sầu đa cảm. Chẳng lẽ cô đã có tình cảm với anh? Cứ nghĩ ngợi như vậy, anh thiếp đi lúc nào không hay. Khi tỉnh dậy, Bạch Thục Cầm đã biến mất. Anh cầm điện thoại lên, phát hiện có mấy cuộc gọi nhớ, đều là của Trương Ma Tử, còn có một tin nhắn cũng là của Trương Ma Tử gửi. Trên đó nói rằng ông ấy đã tìm ra cách đối phó với Bạch Thục Cầm. Đọc xong, anh vô cùng phấn khích, nhưng ngay sau đó, anh lại cảm thấy có gì đó không ổn. Vì bình thường khi ngủ, anh đều để điện thoại ở đầu giường, không thể nào không nghe thấy mấy cuộc gọi này. Chỉ có một khả năng thôi, đó là Bạch Thục Cầm không muốn anh nghe điện thoại của Trương Ma Tử. Nghĩ đến đây, anh vội vàng mặc quần áo chạy đến nhà ông ấy. Trên đường đi, anh nghe thấy rất nhiều người bàn tán rằng con trai của Trương Ma Tử chết đuối. Khi anh đến nhà Trương Ma Tử, anh thấy trong sân có một tấm ván cửa, trên đó phủ một tấm vải trắng che một người. Trương Ma Tử ngồi trong sân, trông như sắp chết. Anh muốn nói vài lời an ủi, không ngờ Trương Ma Tử đột nhiên lao về phía anh, giơ nắm đấm lên đánh. Sau một trận đòn như tử, ông ấy ôm đầu khóc nức nở. Chuyện đau lòng nhất trên đời này là người tóc bạc tiễn người tóc xanh. Anh biết ông ấy đang trách anh, nếu không phải anh nhất quyết nhờ ông ấy giúp đỡ, ông ấy đã không tham gia vào chuyện này. Đứa con trai duy nhất của ông ấy đã không chết. Trương Ma Tử khóc một lúc, sau đó lấy ra một lá thư ném vào mặt anh. Anh mở ra xem, trên thư chỉ có 2 dòng chữ: đừng xen vào chuyện của làng Nghiêu Đầu, nếu không anh sẽ gặp nguy hiểm. Anh nhìn thoáng qua đã nhận ra đây là chữ viết của Bạch Thục Cầm. Khi anh đọc xong thư, ông ấy lại lấy ra một cái lọ đưa cho anh. Trong lọ đựng một thứ bột, anh đưa lên mũi ngửi, rất thơm. Trương Ma Tử nói đây là bột xương của rồng hóa cốt. Chỉ cần trộn thứ này vào trà, Bạch Thục Cầm có bản lĩnh lớn đến đâu cũng chắc chắn sẽ chết. Một con rồng hóa cốt, anh biết thứ này không phải rồng mà là lươn. Nếu lươn sống đủ lâu, trên đầu sẽ mọc ra mào như rắn. Loại lươn này có chứa chất độc, người ở đây gọi là rồng hóa cốt. Lúc này, Trương Ma Tử đã bình tĩnh lại, ông ấy nghiêm túc nói với anh. Con rồng hóa cốt này đã sống rất lâu, rất độc, cực kỳ độc, đối phó với Bạch Thục Cầm chắc là không thành vấn đề. Nhưng khi hạ độc phải cẩn thận, nhất định không được để Bạch Thục Cầm nhìn thấy thứ này. Nếu không, cả làng các anh sẽ chết. Nhận lấy lọ thuốc từ tay Trương Ma Tử, anh gật đầu thật mạnh. Bạch Thục Cầm là tai họa, là anh đã đưa cô ta về từ Bạch Gia Câu, vậy thì để anh giải quyết mọi chuyện đi.